À trời, nhìn chơi mấy. Hai con cõng nhau ngủ. Hai con cõng nhau chơi. Còn ngủ thì hai con kiểu cứ quấn đuôi nhau để con nào để tìm chỗ ấm ấy. Đi vào, ông đi như con lợn. Phóng lợn là có thật. Ôi trời. Trời ơi. Trời ơi đáng yêu. Trời ơi đáng ghét. Người lông à. Còn bao nhiêu video nữa? 3 cái, 3 cái. 3 cái nữa. Bế vai vừa vai đây để